ăn luôn không có rồi mình không có đóng nữa nó cứ giỏ giỏ thế nào nhỉ ngày mai thằng cái cồn này cái đảo như nó hết này là sao thế trong đó bắn cái máy gì đó bắn này đó tay cây nó cũng đỏ hết, đỏ sạch thì phát, đỏ này cỏ mọc nhiều. Em dọn vào cái hàng rào kìa.
Em đi xem quanh cái này nó cái sắt cái cây sắt xà này nó ở tính chỗ nào? Đi tiếp này không? Cái sóng này. Đấy à? Cái này vẫn bắn được phải không? Cái sóng này nó ra ngoài.
không sợ đấy. Xuống. Bà có à? Để hát không? Sao em lại phát này nhỉ? Làm quen rồi. Đổ được máy không?
เ
để xây ra cái này nhé. Thì ra đây này, xong là nó vòng vào đây nhá. Trong chỗ này là mình để đun nhé, chỗ này để củi nhé, hiểu không? Chỗ này để củi, chỗ này để đun này, nhé. Xây xong đắp đất này, làm cái mặt này. Cao không? Đun đất ở cuối. Xong tí nữa là cái bắt đầu từ cái tường này lên mình xây gạch đỏ lên cao khoảng này. Là đúng quen. Tốt quá. Nếu mà làm bóng khói thì làm bóng khói là phải đổ mặt à? Cho anh không cần đổ mặt đâu, cứ để cho nó khói tự nhiên. Nếu mà nó khói quá thì mình sẽ cái đồ lên, bắt đầu lên đây nó mới ra được. Thế liệu cái lượng gạch mình có đủ không? Cái gạch kia mình còn để vào làm trùng lợn nữa. Đây trong cái này xong sang chuyển sang bể nước sắp xong. Bể nước xong rồi lên lấy cái tách, có khi lên đặt ở trên kia. Đặt ở trên kia xong rồi ấy. Xong rồi dẫn nước về cái phòng tắm này cho ra cả cái chậu sữa. Cái gạch đỏ mới ít xi không có nổ đấy. Xém không? Bé lưới rồi. Đã xoay hết rồi. Lên. Đá thẳng lên kia nào. Đấy á? Không, đá thẳng lên kia bể. Đấy á? Đâm lên luôn. Nè. Không, đá vào cái góc bể đi. Đấy. Cái chỗ này có xuống được không?
đào móng không đào băng không săn băng lên ít bữa khô cho bà sáng cho bà đi cái chỗ này để cái đồ Đúng không? đấy Là hết xung quanh à? cái đồ đi Cái này.
Sang ra đây bắt ống này, bắt chạy ra thì thằng mình đủ ra ra phát ấn luôn. Ống ống lát xíu mua. Rồi bây giờ em quanh đổ đất vào đây nhé. Đổ vào đây này, xong là tí xây một bên này để một bên này để nồi, còn cái bếp ở giữa đây. Được. Đây này. Nắng thì sao đây nào? Đủ nước vậy nhé. Sao lại cứ đưa xuống rồi. Lên cho nó bằng. Bắn nghỉ một tí. Nhiều phết nhỉ. Nó chỉ đến đây này, dán quả này nó bằng chỗ này, nó chưa cứng thì ngày sau. Chỗ này bên này để nồi nhé, anh làm đồ vườn. Làm này, làm bên đây. Có vấn đề gì? Không ạ? Đẹp à? Tưởng tượng hết rồi này, làm đi. Tưởng tượng nó đẹp rồi. Đó nhá, bên này thì rộng hơn đồ bên kia. Rất đâu? Đây. Ê nhỉ, giờ chú ý quá nhỉ. Không thấy gì thì bảo ôi, tí nào xong rồi cũng thấy đẹp này. Đấy. Được chưa? Ok rồi. Ghê nhỉ, bây giờ chú ý từng tí một, chết bắt lỗi này. Hết giờ. Thế là cùng nhau phát triển rồi. Rồi. Đó. Cái búa. Cái đấy, cái nó được không? Cái này không chịu được. Đấy. Làm giống ý Thomas bảo luôn.
Nữa nói. Cũng bán được ý tưởng hay lắm. Nhưng mà mình nói chung là phương tiện mình không có, với lại điều kiện mình lại xa, thì cái mình không thể làm thêm được. Mấy viên. Này nhá. Anh nhìn xe đến mấy ngày? Tao đủ rồi. Bố thằng tao quá không? Đấy rồi. Chuông à? Lấy bữa. Anh ta gọi mình xuống. Dạ mà. Chuông nhanh. Lấy cái bao để lót để mình lấy túi tí một. Để đây đặt lên nước đây rồi. Ba hạt quá. Má mẹ đặt tiền vào không nhỉ? Đặt tiền hay là ngang ngang sắt? Em muốn làm kiểu gì? Anh làm như thế. Bây giờ mình cứ sắt to, mình đặt vào tạm. Đặt mai mình đặt xong cũng được. Bây giờ mình cứ xây xong bắt đầu mình đổ cho nó bằng hết đi đã. Xong mai mình lấy sắt này mình đặt xong bắt đầu mình đổ một đợt đất nữa. Phải đặt lúc đấy là đất đã rồi. Không xi măng này vỡ. Ba hàng gạch là được rồi nhỉ. Ủa nó Quá mình nó. lâu thôi.
mà đứng này này ok rồi đúng không? Được không? Tại anh tao Cắm đủ với cái nó vẫn sạch. đây anh ấy chắc ít mà cái vòng kia Đúng rồi, bên trong này là không cần rồi. Mỗi ngoài này. đấy. Đúng ngày hôm qua mưa vậy. Để nước cái nữa. Nhá, thử đi. Này. Xây gọn nhất. Giảm cái này. Đổ lên cái là xong. Có bị. Chút nhé. Chút vào đây cho anh tím.
เอาไป Đấy không? Được. Nặng lắm đấy. Đấy. Dưới nhá. Cái đồ. Chết chưa? Đúng không? Có lấy nót đấy. Đấy là dừng nhé. Rồi đến dưới đây thôi. Đăng đi, đăng đi, đăng đi. Ok.